Top 1 những công ty giải trí mà các bạn nên tránh xa. Các bạn thân mến, tôi biết là có rất nhiều bạn trẻ Việt mong muốn được thử sức mình và audition vào những công ty giải trí, đặc biệt là những công ty giải trí lớn ở tại Hàn Quốc, đúng không nào? Nhưng ngày hôm nay thì có một công ty giải trí mà tôi nghĩ là tất cả các bạn nên tránh xa bởi vì nhiều lý do. Và công ty đó là công ty gì? Thực sự là tôi không thể nào mà nói rõ tên công ty đó được, cho nên tôi xin phép được dịch ra tên tiếng Việt của công ty đó theo cái nghĩa dịch hoàn toàn của tôi các bạn nhé. Đó chính là công ty giải trí. Giải trí các bạn, còn các bạn tự dịch như thế nào tôi không cần biết nghe. Thì cái công ty này á thì tôi được nghe rất là nhiều cái câu chuyện bên lề về nó rồi. Trước tiên thì các bạn muốn audition ở bất kỳ một công ty giải trí nào đó thì các bạn phải xem xét cái tình hình nghệ sĩ hiện tại ở công ty đó, là công ty nó đối xử như thế nào với nghệ sĩ mà họ đang quản lý, và nó cũng là một cái cách mà các bạn có thể nhìn nhận về cái tương lai của mình sau này. Nếu như mình audition vào những công ty đó và mình được ra mắt thì mình sẽ như thế nào, đúng không nào? Thì cái công ty này á, thì nó có cái lịch sử gọi là quản lý nghệ sĩ, thực sự là tôi nói là nó bê bối đó các bạn. Đầu tiên thì có một cái nghệ sĩ mà tôi cũng khá là ấn tượng và khá là thích, thì cái cô này thì cô đã từ bỏ một nhóm nhạc rất là lớn ở một công ty quản lý cũ để sang cái công ty mới này, và cô là cái nguồn thu nhập chính cho công ty trong suốt nhiều năm liền, trong cái giai đoạn mà công ty khó khăn nhất. Nhưng mà cuối cùng vì một cái tin hẹn hò cho nên là cả cô và cái người yêu của cô đã bị kick khỏi công ty một cách không thương tiếc. Thứ hai đó là công ty này có một cái nhóm nhạc nữ, thì đến khi mà nhóm nhạc này không có hoạt động thì đùng một cái một ngày nào đó thì thành viên của nhóm nhạc này thử sức ở một show sống còn, và tự cái cô này đã phải thông báo với mọi người là thật ra nhóm này đã tan rã rồi, mà công ty thì không có bất kỳ một cái hoạt động hay cái thông báo nào cho nhóm đó. Và gần đây nhất thì cũng có một cái thành viên từ cái công ty này ở trong một cái nhóm nhạc một thời gian trước cũng nổi tiếng, rất là nổi tiếng với một cái bài hát thịnh hành một thời gian rất là dài, thì anh này gần đây là thử sức trong một cái chương trình sống còn nữa, và anh cũng chia sẻ rất là nhiều về cái khó khăn khi mà mình đi nghĩa vụ quân sự về, nhưng mình nhập ngũ trở về và không còn ai muốn làm việc với nhóm nữa, và nó rất là khó khăn. Rồi một nhóm nhạc khác hiện tại cũng đang làm nên ăn ra ở trong công ty, nhưng nhóm nhạc nữ này thì vừa rồi do có một thành viên dính bê bối bạo lực học đường cho nên đã rời khỏi nhóm. Và cuối cùng thì cái nhóm này á, thì may nhờ vào cái bạn nhóm trưởng rất là tài năng, thì bạn ấy đã tự sáng tác nhạc, thu âm cho các thành viên các kiểu, hầu như là nhóm phải tự xoay sở hết, và cuối cùng họ đạt được cái thành công nhất định. Nhưng nhìn chung thì đối với cái nghệ sĩ mà cái công ty này quản lý thì thật sự rất là tệ. Còn một trường hợp nữa mà các bạn nên lưu ý, đó là trước kia thì ở cái mùa 2 của một cái show giải trí mà bị nghi là gian lận phiếu bầu á, thì có hai thực tập sinh rất là nổi tiếng từ công ty này, và cả hai bạn này tuy là tài năng không phải quá xuất chúng nhưng các bạn ấy có những cái lượng fan rất là lớn. Nhưng cuối cùng thì một bạn thì phải trở về Trung Quốc là vì cái tranh chấp về hợp đồng, công ty này tự ý bán cái hợp đồng quản lý cho một bên thứ ba, và còn bạn còn lại thì cứ hoạt động tành mà không ra mắt một nhóm nhạc nam mới nào cả. Và cuối cùng là bạn ấy cứ bây giờ thì chắc là đi theo diễn xuất, tôi nghĩ là như vậy. Tôi rất là tiếc cho hai bạn này, cho nên các bạn có thể nhìn thấy là một cái công ty giải trí nó có thực sự tốt hay không, trước tiên là các bạn nên nhìn vào cái cách mà người ta quản lý idol đã. Sau đó là những cái câu chuyện bên lề mà tôi biết. Thì trong quá trình tôi còn làm thực tập sinh ở trong công ty thì tôi có một cái cô giáo mà cô này đã làm việc với rất là nhiều công ty giải trí lớn nhỏ ở Hàn Quốc rồi, trong đó có SM, YG, JYP, rồi cả công ty giải trí nó nữa. Và cô cũng có một cái thời gian ký hợp đồng làm dancer với công ty đó khi mà cô mới sang Hàn hoạt động với tư cách là một dancer. Thì cô kể rằng thực ra ở trong công ty cái giai cấp mà thấp nhất chính là giai cấp thực tập sinh. Và ngoài chuyện tất nhiên ở bất kỳ công ty nào cũng sẽ có những cái sự quản lý nhất định để thực tập sinh mình phát triển nhiều hơn, nhưng công ty này thì nó vượt qua cái giới hạn này. Họ coi thực tập sinh như là một món hàng vậy đó, và họ sỉ nhục chửi bới thực tập sinh rất là nhiều. Ví dụ các bạn làm sai một cái lỗi chẳng hạn như là các bạn thực hiện một cái động tác vũ đạo mà không được thì các bạn sẽ phải tiếp tục thực hiện cái động tác vũ đạo đó từ 3 đến 4 tiếng là ít nhất nghe, cho đến khi các bạn làm được thôi. Nhưng mà các bạn sẽ phải thực hiện ít nhất cái động tác đó, chỉ một động tác đó ở trong góc tường dưới sự giám sát của camera 24/24 suốt 3-4 tiếng đồng hồ, và có thể là lâu hơn. Tất cả các thành viên khác phải chịu cái hình phạt đó cùng chung với các bạn. Và ngoài ra là các bạn còn bị chửi mắng rất là nhiều, những cái từ rất là tệ hại trong tiếng Hàn, mà nếu như các bạn càng giỏi tiếng Hàn, các bạn càng hiểu thì các bạn sẽ càng bị tổn thương rất là nhiều. Nhưng đối với họ đó là cái cách mà họ huấn luyện nên những người tài năng. Nhưng mà đối với tôi thì tôi không nghĩ như vậy, và có rất nhiều cách các bạn có thể nuôi dưỡng và đào tạo nhân tài, nhưng không nhất thiết các bạn phải cố gắng để đưa mình vào một cái điều kiện gọi là huấn luyện tồi tệ như vậy. Và tôi nghĩ cái đó là không phải dành cho con người. Tất nhiên những công ty lớn họ có những cái khắt khe riêng, như là cấm hẹn hò, cấm tiếp xúc với mạng xã hội này kia. Những vấn đề đó là những vấn đề hoàn toàn có thể chấp nhận được. Còn đối với những cái công ty mà họ coi các bạn còn thua vị trí của một người bình thường thì tôi nghĩ là các bạn nên suy nghĩ lại khi mà các bạn muốn thi tuyển vào công ty này. Vâng, ngày hôm nay thì cái chủ đề nó có hơi tiêu cực một tí, nhưng mà tôi hy vọng rằng thông qua cái video này thì các bạn sẽ có một cái
nhìn gọi là khách quan về cái công ty giải trí này, và thêm một cái nguồn tham khảo cho các bạn khi mà các bạn chọn lựa công ty giải trí để mà audition, để mà thực hiện ước mơ trở thành thực tập sinh và trở thành idol trong tương lai các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến tận giây phút cuối cùng. Và câu nói quen thuộc, nếu như các bạn có bất kỳ thắc mắc nào hoặc có bất kỳ chia sẻ nào thì các bạn đừng chần chừ, hãy bình luận ở phía dưới video cho Tùng biết các bạn nhé. Và đừng quên follow kênh, nhấn like video và chia sẻ video với bạn bè của mình hay là những người có cùng đam mê với các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại tại những video lần sau. Tạm biệt.